Chào mọi người, Trần Thành đây. Rất vui được gặp lại các bạn trong một tập đặc biệt về những người bạn bốn chân của chúng ta. Hôm nay, chúng ta sẽ khám phá cách những chú chó thực sự hiểu cảm xúc của con người. Chúng không chỉ là những người bạn trung thành mà còn là những nhà tâm lý học tuyệt vời. Bạn có từng tự hỏi vì sao khi bạn buồn, chú chó lại lặng lẽ đến bên cạnh, hay khi bạn vui, chúng cũng nhảy cẳng lên như chia sẻ niềm vui? Điều này không phải là ngẫu nhiên mà là kết quả của hàng ngàn năm tiến hóa và gắn bó giữa chó và con người. Đó không phải là ngẫu nhiên, chó có khả năng đặc biệt để cảm nhận tâm trạng của chúng ta. Chúng có thể đọc được những dấu hiệu nhỏ nhặt từ khuôn mặt, giọng nói và cử chỉ của chúng ta. Chúng không chỉ là vật nuôi, mà là thành viên trong gia đình, người bạn tri kỷ luôn bên cạnh mọi lúc buồn vui. Chúng ta có thể chia sẻ mọi khoảnh khắc trong cuộc sống với chúng, từ những niềm vui nhỏ bé đến những nỗi buồn sâu kín. Khi bạn trở về nhà mệt mỏi, chú chó không chỉ mừng rỡ mà còn cảm nhận được sự mệt mỏi của bạn. Chúng có thể giúp bạn giảm căng thẳng và mang lại niềm vui sau một ngày dài làm việc. Sự kết nối này đã phát triển qua hàng ngàn năm, vượt xa mối quan hệ chữ, tờ. Từ thời xa xưa, chó đã là bạn đồng hành của con người trong các cuộc săn bắn, bảo vệ và thậm chí là trong các nghi lễ tôn giáo. Chó như những tấm gương phản chiếu cảm xúc, khi không khí căng thẳng, chúng cũng lo lắng, chúng có thể cảm nhận được sự thay đổi trong không khí gia đình và phản ứng theo cách riêng của mình. Khi gia đình vui vẻ, chúng hòa mình vào niềm vui ấy. Chúng ta có thể thấy chúng nhảy múa, vẫy đuôi và thậm chí là cười theo cách của chúng. Khả năng này dựa trên giác quan tinh tế và sự quan sát nhạy bén. Chó có thể sử dụng mũi để ngửi thấy những thay đổi nhỏ nhặt trong mùi hương của chúng ta, tai để nghe những âm thanh nhỏ nhặt và mắt để quan sát từng cử chỉ của chúng ta. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng giải mã bí ẩn này, từ các giác quan chó sử dụng, đến cách chúng đọc vị cảm xúc qua mắt, mũi, tai và ngôn ngữ cơ thể. Chúng ta sẽ tìm hiểu cách mà những giác quan này giúp chó hiểu và phản ứng với cảm xúc của con người. Đến cách chúng đọc vị cảm xúc qua mắt, mũi, tai và ngôn ngữ cơ thể. Chúng ta sẽ thấy rằng mọi cử chỉ, mọi ánh mắt của chúng đều có ý nghĩa và chúng sử dụng chúng để giao tiếp với chúng ta. Thành cũng sẽ chia sẻ những câu chuyện thực tế và nghiên cứu khoa học về khả năng tuyệt vời này. Những nghiên cứu này không chỉ giúp chúng ta hiểu rõ hơn về chó mà còn giúp chúng ta cải thiện mối quan hệ với chúng. Hãy cùng bắt đầu hành trình khám phá thế giới nội tâm của những người bạn trung thành nhé. Chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu và trân trọng hơn những khoảnh khắc tuyệt vời mà chúng mang lại. Chó không dùng phép thuật để hiểu cảm xúc con người, chúng dùng các giác quan siêu nhạy. Nhưng chú chó không chỉ đơn giản là quan sát, mà còn thực sự cảm nhận thế giới xung quanh bằng một loạt các công cụ tự nhiên mà con người khó có thể tưởng tượng hết được. Hãy tưởng tượng chó như thám tử, thu thập thông tin từ mắt, mũi, tai và ngôn ngữ cơ thể. Mỗi ngày, chúng liên tục phân tích mọi tín hiệu nhỏ nhất từ bạn, từ cách bạn di chuyển, hơi thở, cho đến những thay đổi nhỏ trong giọng nói. Đầu tiên là thị giác, chó cực kỳ nhạy với chuyển động và biểu cảm khuôn mặt, dù không nhìn rõ màu sắc. Chúng có thể nhận ra sự thay đổi nhỏ nhất trên khuôn mặt bạn, như một cái nhíu mày hay nụ cười thoáng qua, và lập tức phản ứng lại. Tiếp theo là khứu giác, mũi chó nhạy hơn con người hàng triệu lần, giúp chúng ngửi thấy sự thay đổi hormone khi bạn căng thẳng, vui vẻ hay lo lắng. Mọi cảm xúc của bạn đều để lại một dấu vết hóa học mà chó có thể phát hiện, dù bạn không hề nhận ra. Thính giác cũng rất quan trọng, chó nghe được tần số âm thanh mà con người không thể, và phân biệt rõ ngữ điệu, cảm xúc trong giọng nói. Chỉ cần một sự thay đổi nhỏ trong tông giống, chó đã có thể nhận ra bạn đang vui, buồn hay lo lắng. Cùng một câu nói, nhưng tông giống khác nhau sẽ khiến chó phản ứng khác biệt. Đôi khi, chỉ cần bạn nói nhẹ nhàng, chó đã cảm thấy an tâm hơn, còn nếu bạn nói lớn tiếng, chúng có thể lo lắng hoặc sợ hãi. Cuối cùng là khả năng đọc ngôn ngữ cơ thể. Chó quan sát từng cử chỉ, tư thế, hơi thở của bạn để nhận biết tâm trạng. Chúng không chỉ nhìn, mà còn cảm nhận được năng lượng bạn tỏa ra, dù bạn chưa nói một lời nào. Tất cả những tín hiệu này kết hợp lại, giúp chó thấu hiểu và đồng cảm với cảm xúc phức tạp của con người. Đó là lý do vì sao chó có thể an ủi bạn khi bạn buồn, hoặc cùng bạn chia sẻ niềm vui một cách tự nhiên nhất. Đó là lý do vì sao chúng luôn biết khi nào bạn cần được an ủi hay chia sẻ niềm vui. Dù bạn cố giấu cảm xúc, chú chó vẫn có thể nhận ra và ở bên cạnh bạn đúng lúc nhất. Khả năng này khiến chó trở thành người bạn đồng hành tuyệt vời nhất. Không chỉ là thú cưng, chúng còn là người bạn tâm giao, luôn lắng nghe và thấu hiểu bạn theo cách rất riêng. Hãy cùng tìm hiểu sâu hơn về từng giác quan đặc biệt này, để hiểu vì sao chó lại có thể kết nối với con người mạnh mẽ đến vậy. Bạn sẽ bất ngờ về những gì chú chó của mình có thể cảm nhận được. Đằng sau ánh mắt tò mò và chiếc mũi ướt là cả một thế giới cảm xúc mà chó luôn sẵn sàng chia sẻ cùng bạn. Đôi mắt chó là cửa sổ để chúng nhìn vào tâm hồn chúng ta. Chó có thể nhận diện biểu cảm khuôn mặt, đặc biệt là phía bên trái, nơi con người thể hiện cảm xúc rõ nhất. Chúng phân biệt được nụ cười thật và nụ cười gượng chỉ qua những thay đổi nhỏ quanh mặt, miệng. Khi bạn vui, chó sẽ nhảy cẳng, vẫy đuôi, mang đồ chơi đền. Đó là cách chúng chia sẻ niềm vui. Ngược lại, khi bạn buồn, chó sẽ nhẹ nhàng lại gần, dụi đầu vào tay bạn hoặc nằm yên bên cạnh như muốn an ủi.
Hành động này là sự đồng cảm sâu sắc, không chỉ là bắt chước. Khả năng này là kết quả của hàng ngàn năm tiến hóa cùng con người. Chó học cách quan sát để biết khi nào nên chơi đùa, khi nào cần yên lặng, khi nào Chu cần an ủi. Giao tiếp bằng mặt với chó giúp tăng cường kết nối giữa hai bên. Lần tới khi nhìn vào mặt chú chó của mình, hãy nhớ chúng cũng đang đọc cảm xúc của bạn. Đó là một ngôn ngữ không lời nhưng vô cùng sâu sắc. Nếu đôi mắt giúp chó nhìn thấy cảm xúc, thì chiếc mũi lại giúp chúng ngửi thấy cảm xúc. Đối với loài chó, thế giới không chỉ là hình ảnh mà còn là một bản giao hưởng của mùi hương, nơi mọi cảm xúc của con người đều để lại dấu vết riêng biệt trong không khí. Chó có tới 300 triệu thu thế khứu giác, một siêu năng lực so với con người, khi chúng ta chỉ có khoảng 5 triệu. Điều này giúp chó nhận biết được những thay đổi nhỏ nhất trong mùi hương mà chúng ta thậm chí không thể tưởng tượng nổi. Mỗi cảm xúc của bạn đều có mùi hương riêng, do hormone và hóa chất trong cơ thể thay đổi. Khi bạn vui, buồn, lo lắng hay sợ hãi, cơ thể sẽ tiết ra những chất khác nhau, và chó có thể nhận ra tất cả những điều đó chỉ bằng một cái ngửi nhẹ. Khi bạn căng thẳng, cơ thể tiết ra cortisol, adrenaline. Những hormone này có mùi đặc trưng mà chó ngửi thấy ngay lập tức. Đó là lý do vì sao nhiều chú chó sẽ đến gần, rúc vào lòng bạn, hoặc nhẹ nhàng liếm tay để trấn an, như một cách nói, mình ở đây, đừng lo lắng. Khi bạn sợ hãi, chó cũng nhận ra và có thể trở nên cảnh giác, bảo vệ bạn hoặc lo lắng theo. Chúng không chỉ cảm nhận được sự thay đổi trong mùi hương mà còn phản ứng lại bằng hành động, sẵn sàng đứng bên cạnh bạn để cùng vượt qua nỗi sợ. Ngay cả niềm vui cũng có mùi riêng, dopamine, serotonin, những hương vị của hạnh phúc mà chó cảm nhận được và hòa mình vào cảm xúc tích cực đó. Đó là lý do vì sao khi bạn vui, chó cũng nhảy nhót vây đuôi và cùng bạn tận hưởng khoảnh khắc ấy. Chiếc mũi của chó không chỉ để tìm thức ăn, mà còn là thiết bị cảm biến cảm xúc cực kỳ nhạy bén. Nhờ khả năng này, chó có thể phát hiện ra những điều mà con người không thể nhìn thấy hay nghe thấy. Nhờ đó, chó luôn biết khi nào bạn cần được an ủi, khi nào bạn đang hạnh phúc. Chúng âm thầm quan sát, lắng nghe và cảm nhận từng thay đổi nhỏ nhất trong tâm trạng của bạn, luôn sẵn sàng ở bên cạnh. Sợi dây hóa học này gắn kết người và chó một cách vô hình, nhưng mạnh mẽ. Đó là sự đồng cảm vượt qua mọi rào cản ngôn ngữ, chỉ cần một cái ngửi, một ánh mắt là đủ để hiểu nhau. Đó là lý do vì sao chó luôn bên cạnh bạn trong mọi cung bậc cảm xúc, từ những lúc vui vẻ đến những ngày buồn bã nhất. Dù bạn có thay đổi ra sao, chú chó vẫn luôn là người bạn trung thành, không rời xa. Hãy trân trọng khả năng đặc biệt này của người bạn bốn chân, bởi nhờ đó, bạn không bao giờ phải đối mặt với cảm xúc một mình. Chó không chỉ là thú cưng, mà còn là người bạn tâm giao, luôn lắng nghe và thấu hiểu bạn theo cách rất riêng. Thính giác là kênh thông tin quan trọng giúp chó hiểu cảm xúc của chúng ta. Chó nghe được âm thanh ở tần số cao, xa hơn con người, và đặc biệt nhảy với ngữ điệu. Chúng không hiểu hết từ ngữ, nhưng cảm nhận rõ cảm xúc qua giọng nói. Hãy thử nói, đi chơi, với chó bằng giọng vui vẻ. Chúng sẽ vây đuôi, hào hứng ngay. Nếu nói cùng câu đó bằng giọng buồn, chó sẽ bối rối, thậm chí lo lắng. Khi bạn buồn, giọng nói thay đổi, chó nhận ra và có thể đến an ủi, liếm nước mắt, rúc vào người bạn. Khi bạn tức giận, chó sẽ cụp tai, tránh giao tiếp, thậm chí tìm chỗ trốn. Chúng nhạy cảm với tông giống hơn là từ ngữ. Hiểu được điều này giúp bạn giao tiếp hiệu quả, tránh làm chó sợ hãi không cần thiết. Hãy dùng giọng nói nhẹ nhàng, tích cực khi trò chuyện với chó. Đó là cách xây dựng sự tin tưởng và gắn kết bền chặt. Sự kết nối cảm xúc giữa người và chó đã được khoa học chứng minh. Nghiên cứu cho thấy chó xử lý thông tin cảm xúc từ giọng nói và biểu cảm khuôn mặt tương tự con người. Chó có thể phân biệt biểu cảm vui, giận dữ và tích hợp thông tin từ nhiều giác quan để hiểu cảm xúc chứ. Quét não bằng fMRI cho thấy vùng não chó phản ứng mạnh với âm thanh cảm xúc tích cực, giống như ở người. Khả năng này được củng cố qua hàng ngàn năm thuần hóa, tạo nên sự đồng cảm đáng kinh ngạc giữa người và chó. Khả năng chó hiểu cảm xúc con người là kết quả của giác quan tinh nhạy quan sát tinh tế và tiến hóa lâu dài. Chúng dùng mắt, mũi, tai để cảm nhận từng cung bậc cảm xúc của bạn. Hiểu được cách chó giao tiếp là chìa khóa xây dựng mối quan hệ bền chặt, hạnh phúc. Hãy nói chuyện với chó bằng giọng nhẹ nhàng, giao tiếp bằng mắt kiên nhẫn khi chúng lo lắng. Mối quan hệ giữa người và chó là con đường hai chiều. Hãy nỗ lực hiểu chúng như chúng hiểu bạn. Tình bạn với chó là món quà quý giá dạy ta về lòng trung thành, niềm vui giản dị và sự an ủi thầm lặng. Trân trọng và đáp lại sự thấu hiểu của chó, bạn sẽ xây dựng một tình bạn dựa trên đồng cảm và kết nối sâu sắc. Cảm ơn mọi người đã cùng chân thành khám phá chủ đề này. Hãy yêu thương những người bạn bốn chân của mình nhé.